Năm Đường Đường lên 5 tuổi, ông ngoại qua đời. Tên cậu không cùng huyết thống mưu đồ, chiếm đoạt tài sản rồi lừa mẹ đi Cảng Thành. Ngờ đâu giữa đường hắn lại bán hai mẹ con cho mẹ mình. Mẹ bị nhục mạ nên đáng nghĩ quẩn. Ba vì trả thù cho mẹ mà bị bay màu. Còn cô bé sau khi bị bắt cóc đã chịu đủ mọi khổ hình. Cuối cùng cô đã kéo cả gia đình cặn bã đó cùng đăng xuất. Em gái em cứ yên tâm, mối quan hệ bên Cảng Thành anh đã lo liệu xong rồi. Đợi mọi chuyện sắp xếp ổn thỏa, cả nhà chúng ta có thể sang Cảng Thành sống sung sướng rồi. Chúng ta cùng nhau lớn lên từ nhỏ. Tuy rằng anh và ba có chút mâu thuẫn, nhưng anh luôn đối xử với em như em gái ruột. Chẳng lẽ em còn không tin người anh trai này sao? Nếu như bị hạ phóng, người lớn chúng ta thì sao cũng được. Đường Đường mới 5 tuổi sao có thể để con bé chịu khổ. Anh biết trước khi đi ba có để lại đồ cho em. Anh giúp em bán mấy thứ đó đi. Đến được Cảng Thành sẽ không phải sống trong lo âu sợ hãi nữa. Giọng nói này thật nực cười làm sao. Quen thuộc thật quá quen thuộc dù có hóa thành tro. Cô cũng nhận ra hắn. Mình vậy mà lại trọng sinh rồi. Trọng sinh về 5 năm tuổi này. Bi kịch vẫn chưa bắt đầu. Mình nhất định phải ngăn mẹ đi Cảng Thành với Tô Chính Quốc. Thanh Nguyệt anh trai em cũng là vì tốt cho em thôi. Trong tình cảnh này chỉ có cả nhà đoàn kết lại mới có thể sống tốt hơn được. Chẳng lẽ em định đi tìm gã thô kệch trên tư đình đó để tùy quân sao? Chị nghe nói môi trường ở đó tệ kinh khủng, đến cả nhà vệ sinh cũng không có. Thanh Nguyệt cho dù em chịu khổ được thì Đường Đường cũng không chịu nổi đâu. Tô Thanh Nguyệt vẫn còn rất do dự, nhưng nghĩ đến nhà họ Tô sắp trở thành mục tiêu thanh toán đợt tới. Vì con gái cô ấy đành gật đầu. Tốt quá rồi, để anh đi sắp xếp ngay. Nếu như thuận lợi, chưa đầy 1 tuần là chúng ta có thể đến Cảng Thành rồi. Em gái, tên thô kệch trên tư đình đó căn bản không xứng với em. Em tuyệt đối đừng có làm chuyện dại dột. Tô Chính Quốc và Lâm Tử Phần đã rời đi. Trái tim Tô Thanh Nguyệt cứ thấp thỏm không yên. Nhưng nghĩ đến việc được đi Cảng Thành, sẽ không còn phải lo sợ phập phồng nữa. Cô thở phào một cái rồi mở cửa phòng, thì thấy cô con gái nhỏ đang nắm chặt nắm đấm. Thất thoáng có những vệt xi râu rỉ ra. Thanh Nguyệt bị dáng vẻ này của con gái làm cho giật mình. Đường Đường, con sao thế? Sao tay lại chảy xi râu rồi? Có phải con nghịch kéo không? Tô Thanh Nguyệt quan tâm nhất là con gái. Thấy con bị thương còn đau lòng hơn chính mình bị thương. Cô vội vàng đi lấy băng gạc trong ngăn kéo, nhẹ nhàng lau đi những vệt xi râu trên lòng bàn tay con. Sau đó cẩn thận băng bó lại. Ngửi thấy mùi hương quen thuộc, Tô Đường bừng tỉnh lại. Nhìn thấy bàn tay mũm mĩm của mình đang được mẹ nắm trong tay. Đôi mắt vằn tia đỏ đã ngập tràn nước mắt. Cô bé nhào vào lòng mẹ. Mẹ ơi, Đường Đường của chúng ta gặp ác mộng sao? Tô Đường vẫn ôm chặt lấy mẹ, sợ rằng chỉ cần buông tay là sẽ lại nằm trong cái hố nhỏ lạnh lẽo kia. Chỉ có một mình cô bé. Đợi khi chúng ta cùng cậu đi Cảng Thành, mẹ sẽ mua thật nhiều đồ ăn ngon cho Đường Đường. Được không? Còn mua cả váy xinh nữa. Mẹ ơi, chúng ta không đi Cảng Thành có được không? Chúng ta đi tìm ba đi. Được không mẹ? Chỉ có ba mới bảo vệ được chúng ta thôi. Con nói cho mẹ nghe, có phải con đã gặp ác mộng không? Mơ thấy những chuyện không lành sao? Có mẹ ở đây rồi, sẽ không có kẻ xấu nào làm hại con đâu. Mẹ sẽ mãi mãi ở bên cạnh bảo bối. Tô Đường siết chặt nắm đấm. Quả nhiên mẹ chưa bao giờ có ý định đi tùy quân. Bắt tình cảnh hiện tại chỉ có đi tùy quân mới phá được thế bế tắc. Phải làm sao để thuyết phục mẹ đây? Mẹ ơi, con biết mẹ không thích ba, nhưng ba thật sự là người duy nhất có thể bảo vệ chúng ta lúc này. Chúng ta cùng cậu đi Cảng Thành không tốt sao? Không tốt đâu mẹ. Lúc ông ngoại đột quỵ rồi ngã xuống cầu thang, con đã nhìn thấy cậu. Cậu không phải là người đến sau đâu, mà là đã ở nhà suốt lúc đó. Đường Đường, chuyện này không được nói bậy đâu, mẹ. Trong lòng mẹ cũng nghi ngờ đúng không? Chỉ khi ông ngoại mất,
Cậu mới có thể thừa nước đục thả câu. Và hơn nữa cậu vốn chẳng hề định đưa chúng ta đi cảng thành, ông ta định bán mẹ con mình đi, rồi còn đổ cái mũ chuyển dịch tài sản lên đầu chúng ta. Còn ông ta thì ôm hết tiền sang cảng thành hưởng thụ cuộc sống tiêu dao. Đường, sao con biết chuyện này? Vì con là Tô Đường của 17 tuổi. Đường, mẹ biết con gặp ác mộng thôi. Không, con không hề nằm mơ. 5 năm tuổi đó, chúng ta cùng cậu đi cảng thành. Ở giữa đường, cậu đã bỏ thuốc chúng ta. Mẹ nghe thấy cuộc trò chuyện của cậu và mợ, nên đã dẫn con bỏ trốn. Để đánh lạc hướng đám người đó, mẹ đã giấu con vào một ngôi miếu nát. Đó là lần cuối cùng con gặp mẹ. Sau đó, con không tìm được đường về, bị bọn mẹ mình bán vào một ngôi làng núi làm dâu nuôi từ bé. Họ không cho con ăn cơm, để con không chạy trốn được. Họ đã đánh gãy chân con, dùng xích chó để xích con lại. Đừng nói nữa, đứa con gái mẹ nâng niu trong lòng. Sao có thể phải trải qua những chuyện này? Tô Chính Quốc bảo Lâm Tù Phấn mau dọn đồ. Cái gì bán được thì đổi hết thành tiền mặt. Khi cha đến nhà họ Tô, chắc chắn ông ta sẽ bị liên lụy, phải đem toàn bộ tài sản chuyển hết sang cảng thành trước đó. Chẳng lẽ chúng ta thực sự phải mang theo 2 món nợ đời đó sao? Tuy lão già nhà họ Tô đã quyên góp không ít, nhưng chắc chắn vẫn để lại cho Tô Thanh Nguyệt rất nhiều. Tôi chỉ muốn tiền của Tô Thanh Nguyệt, chứ không muốn dắt theo cô ta. Tô Thanh Nguyệt hưởng phước bao nhiêu năm rồi, đáng lẽ nên bị hạ phóng lao cải. Dĩ nhiên là không rồi. Đến lúc đó cứ đổ cái mũ chuyển dịch tài sản lên đầu nó. Nếu nó cứ đòi đi theo chúng ta, thì tìm người bán 2 mẹ con nó giữa đường là xong. Như vậy là hết mọi rắc rối. Nếu bị Chiêm Tư Đình biết được thì tính sao? Chiêm Tư Đình không phải là hạng người dễ đụng đâu. Nếu hắn biết ta bán vợ con hắn, chắc chắn sẽ tìm chúng ta tính sổ. Nghe nói người chồng Chiêm Tư Đình của Tô Thanh Nguyệt đã lên đến cấp phó đoàn trưởng rồi. Nếu không phải bao năm qua tôi nhồi nhét vào đầu nó rằng Chiêm Tư Đình thô lỗ thế nào, không ra gì ra sao. Em là trong tình cảnh này, Tô Thanh Nguyệt đã thật sự dắt con đi tùy quân rồi. Hắn ta có thể đến cảng thành tính sổ với chúng ta chắc. Huống hồ hắn chỉ là quan ở đại lục thôi. Đến cảng thành rồi hắn chẳng là cái thá gì đâu. Nghe Tô Chính Quốc nói vậy, Lâm Tú Phấn mới an tâm. Đúng rồi, ông tìm cách đưa cái này cho Tô Đường đi. Nhất định phải để Tô Đường đeo vào. Đường đại sư đã nói, mệnh cách của Tô Đường là mệnh cách cẩm lý trăm năm khó gặp. Đổi mệnh cách của nó cho San San nhà mình, gia đình ta sau này nhất định sẽ thuận buồm xuôi gió. Con nhóc Tô Đường đó thì có số tốt gì chứ? Dựa vào cái gì mà con gái Tô Thanh Nguyệt lại là mệnh cách cẩm lý, còn con gái tôi lại định sẵn là sát tinh chứ? Thật là thiển cận. Vị đại sư này trước khi bị truy quét là người cực kỳ nổi tiếng đó. Có tiền cũng không mời được đâu. Tôi hứa đưa ông ấy cùng đi cảng thành, ông ấy mới chịu đồng ý giúp đấy. Mấy lời này tuyệt đối đừng để đại sư nghe thấy. Còn chuyện này nữa, tuyệt đối không được để người thứ ba biết. Những việc khác tôi đã chuẩn bị sẵn sàng cả rồi. Chúng ta chỉ việc chờ đi cảng thành hưởng phúc thôi. Tô Thanh Nguyệt tuy là con gái lão già đó, nhưng chẳng thừa hưởng chút mưu mô nào của lão cả. Nếu lão biết Tô Thanh Nguyệt ngu ngốc vậy, chắc sẽ tức đến mức bật nắp quan tài mất. Tôi đã bán tháo một phần tài sản rồi. Đợi chúng ta mang hết mớ đồ mà lão già đó để lại cho Tô Thanh Nguyệt đi, tất cả sẽ đại công cáo thành. Chính Quốc, dạo này mí mắt tôi cứ giật liên hồi, cứ như sắp có chuyện lớn xảy ra vậy. Chúng ta phải cẩn thận một chút. Con ngốc Tô Thanh Nguyệt đó thì làm được gì? Tôi đã biết số hàng đó đang để ở đâu rồi. Đến lúc đó chúng ta vận chuyển hết đi, rồi đổ tội tẩu tán tài sản lên đầu Tô Thanh Nguyệt. Đủ để cô ta khốn đốn một phen rồi. Cho dù lúc này Chiêm Tư Đình có quay về, cũng chẳng thay đổi được gì đâu. Cứ coi như là báo thù lão già đó. Mối thù năm xưa đã đuổi tôi ra khỏi nhà,
Nếu ban đầu lão ta không làm tuyệt tình như thế, tôi cũng chẳng đến mức đối xử với Tô Thanh Nguyệt như vậy. Đều là do lão già đó gây nghiệp cả. Lúc này, ngoài cửa vang lên tiếng cãi vã. Kiếp trước, chị họ đã cướp mất miếng ngọc bội ông ngoại để lại cho cô. Còn ở ngay trước mặt cô, đắc ý khoe khoang đây là một không gian. Kiếp này cô nhất định phải lấy lại miếng ngọc thuộc về mình. Tô Đường, mày dám cướp đồ của tao hả? Tất cả đồ đạc trong cái nhà này sớm muộn gì cũng là của nhà tao thôi. Mày dựa vào đâu mà dám cướp đồ của tao? Tao sẽ bảo ba tao, để ba tao đánh cho mày đắng sứt luôn. Nếu bây giờ mày biết quỳ xuống xin lỗi tao, thì có lẽ tao sẽ tha thứ cho mày. Tao nghe thấy ba mẹ tao nói rồi, sẽ không đưa mẹ con mày đi Cảng Thành đâu. Mợ ơi, rõ ràng là chị ấy cướp đồ của con. Đây là của con mà. Đây là chị lấy trộm từ phòng của con. Mợ ơi, chị San San nói là mọi người sẽ không đưa chúng con đi Cảng Thành. Nhưng mẹ con nói chúng ta sẽ cùng nhau đi Cảng Thành mà mợ. Có phải mọi người lừa con, cố ý nói vậy, để đến lúc đó sẽ bỏ rơi con và mẹ ở giữa đường không? Đường con nghe nhầm rồi. Lâm Tú Phấn giật thót mình. Con nhóc chết tiệt này sao lại đoán trúng phóc thế nhỉ? Mẹ ơi, rõ ràng con tự tai nghe thấy mẹ và ba nói. Tô San San từ nhỏ đến lớn chưa từng bị mẹ đánh. Một tiếng rồi khóc òa lên. Con danh này. Lâm Tú Phấn sợ tới mức toát mồ hôi hột. May mà Tô Thanh Nguyệt không ở đây. Đường, con nghe nhầm rồi. San San không có nói như vậy. Chúng ta là người một nhà, chắc chắn phải cùng đi Cảng Thành chứ. Mợ và mẹ con đã bàn kỹ rồi. Nhưng Đường tin vào đôi tai của mình hơn. Đường ý của mợ là có lẽ con nghe lầm thôi. Chúng ta là người một nhà mà. Và lại trẻ con nói chuyện không biết suy nghĩ đâu. San San còn không mau xin lỗi em đi. Vậy thì bảo chị San San trả đồ lại cho con. Đó là đồ ông ngoại để lại cho con mà. Ông ngoại của em cũng là ông nội của chị. Tại sao ông chỉ để lại đồ cho một mình em, không để lại cho mẹ chị mà mẹ còn giúp Tô Đường nữa? Con không thèm xin lỗi nó đâu. Hơn nữa con vốn dĩ đã nghe thấy mẹ với ba nói là. Lâm Tú Phấn lại tác động vật lý lên Tô San San một cái. Sao bà ta lại sinh ra cái loại báo thù này chứ? Xin lỗi em mau. Trả lại đồ cho em, đó là đồ của em ấy. Chị dâu, sao chị lại đánh cháu thế? Nghe thấy giọng của Tô Thanh Nguyệt, Lâm Tú Phấn càng hoảng hơn. Cố gắng giữ vẻ bình tĩnh. Thanh Nguyệt à, chẳng phải tại San San bắt nạt Đường sao? Chị đang dạy bảo San San đây. San San, con không được bắt nạt em. Hai chị em con là những người thân thiết nhất rồi. Sau này phải nương tựa lẫn nhau. Đến lúc sang Cảng Thành, con cũng phải bảo vệ em đấy. Vừa rồi là do chị quá nóng vội thôi. Con không mau xin lỗi em đi, để em ấy tha thứ cho con. Con không tha thứ đâu. Chính chị ấy đã lấy trộm đồ của con. Đường à, người nhà với nhau sao lại dùng từ trộm? San San cũng chỉ là tò mò thôi. Nói là trộm thì nghe khó lọt tai quá. Thanh Nguyệt, không phải chị nói em đâu. Mọi người đều là người một nhà. Nhưng Đường lại bảo San San là kẻ trộm, lòng chị không biết phải diễn tả thế nào nữa. Nhìn bộ dạng giả tạo của bà ta, trong lòng Tô Đường dâng lên một nỗi ghê tởm. San San đã lấy đồ gì của Đường? Chỉ là mấy món đồ lặt vặt thôi. Toàn là mấy thứ Đường chơi chán rồi. Chị nhớ là trước đó Đường đã tặng mấy thứ này cho San San rồi. Giờ cũng không biết làm sao lại muốn lấy lại, mà San San thì lại rất thích chúng. Nên hai đứa trẻ mới cãi nhau thôi. Thanh Nguyệt, em đừng để bụng chuyện này nhé. Ý trong lời nói chính là Tô Đường ý thế hiếp người. Còn bà ta Lâm Tú Phấn dù biết rõ sự thật, vẫn đánh con gái của chính mình để bênh vực cho Tô Đường. Cô ơi, mấy món đồ này rõ ràng là Đường tặng cho cháu. Cháu không có lấy trộm, nhưng Đường lại bảo cháu là kẻ trộm. Con sẽ mách ba hu hu. Cái chắc đó là ông ngoại để lại cho tiểu thư nhỏ. Tiểu thư nhỏ vẫn luôn rất thích nó. Làm sao có thể tặng cho cô chủ San San được? Hơn nữa,
Mấy ngày trước tôi thấy cô đi ra từ phòng của tiểu thư nhỏ với dáng vẻ lén lén lút lút, trên tay còn cầm theo thứ gì đó. Mai đến hôm nay khi dọn phòng, tôi mới thấy cái cháp này dưới gầm giường cô. Đây rõ ràng là đồ của tiểu thư nhỏ. Tiểu thư nhỏ hoàn toàn không hề tặng nó cho cô. Lời nói của Vương Mã đã xé toạc chút sĩ diện của Lâm Tú Phấn. Tô Thanh Nguyệt thấy Tô San San khóc như vậy thì có chút mùi lòng. Chị dâu, trẻ con phạm lỗi thì cũng thôi đi, nhưng chị là người lớn mà lại cứ bao che như vậy. Đó là đồ cha để lại cho Đường Đường. Đường Đường sao có thể dễ dàng tặng người khác. Lâm Tú Phấn thầm lườm Vương Mã một cái. Bà ta biết trong cháp có một miếng ngọc, bội và trang sức, nhưng thứ đó trông qua đã thấy vô cùng giá trị, nên bà ta đã xúi giục con gái vào phòng Tô Đường để trộm ra. Dù có bị phát hiện chỉ cần nói là Tô Đường tặng, Tô Thanh Nguyệt cũng sẽ không nỡ lấy lại. Không ngờ Tô Đường lại kiên quyết như vậy. Đến cả Vương Mã cũng đứng ra làm chứng. Thanh Nguyệt, em xem chị này, dạo này bận lo chuyện đi Cảng Thành, nên trí nhớ của chị ngày càng kém đi. Nhưng đây chỉ là mâu thuẫn giữa tụi nhỏ thôi. San San, mau trả lại đồ cho em đi. Tô San San miễn cưỡng trả lại đồ cho Tô Đường. Tô Đường mở chiếc cháp ra, trang sức bên trong vẫn còn đủ, nhưng duy nhất lại thiếu miếng ngọc bội kia. Chẳng lẽ là Tô San? San đã biết được bí mật của miếng ngọc bội. Vẫn còn một miếng ngọc bội ông ngoại tặng con nữa. Ông ngoại bảo dù có xảy ra chuyện gì cũng không được làm mất miếng ngọc đó. Chính Tô San San đã làm mất miếng ngọc, con muốn báo công an. Để các chú công an bắt Tô San San đi. Con không có. Lúc nhìn thấy miếng ngọc bội đó, Tô San San cảm thấy một sức hút lạ kỳ, nên đã lén lút đem miếng ngọc bội cất giấu ở một nơi khác. Tôi không thấy miếng ngọc bội nào hết. Miếng ngọc bội đó tôi cũng từng thấy rồi, là cha tôi đặc biệt để lại cho Đường Đường, để cùng một chỗ với những món đồ này. Nếu đã mất rồi thì báo công an đi. Nếu là Tô Thanh Nguyệt của trước kia, chị ấy sẽ không nói chuyện với Lâm Tú Phấn như vậy. Chị ấy không thích trở mặt, cha từng nói. Mọi sự nên giữ lại chút thể diện, nhưng nghĩ đến việc con gái sẽ phải trải qua những gì, Tô Thanh Nguyệt lòng đau như cắt. Hận không thể xử lý cả hai người Tô Chính Quốc và Lâm Tú Phấn. Thanh Nguyệt, đây chỉ là chuyện nhỏ trong nhà thôi, không cần báo công an đâu, chỉ là miếng ngọc bội thôi mà. Mất thì cũng mất rồi. Dù San San có lấy rồi làm mất thì cũng không phải cố ý. Chỉ sợ không phải do tiểu thư San San làm, mà là bị kẻ trộm lấy mất. Vẫn nên báo công an thì tốt hơn. Thấy tiểu thư nhà mình thái độ cứng rắn lên, trong lòng bà thấy an ủi vô cùng. Lão gia đã bảo vệ tiểu thư quá tốt, nên mới khiến tiểu thư nhìn lầm người, còn đồng ý cho cả nhà Tô Chính Quốc dọn vào ở. Vương Mã, bà chỉ là người làm, có việc gì đến bà đâu. Thanh Nguyệt à, chỉ là trẻ con đùa nghịch thôi mà. Chuyện xấu trong nhà không nên đồn ra ngoài. Hơn nữa giờ tình hình đang căng thẳng, lúc này báo công an không hay lắm đâu. Đã xảy ra chuyện gì sao? Kiếp trước con bé bị cả nhà họ hại đến mức nhà tan cửa nát. Ngọc bội không gian bị chị họ lấy trộm. Mệnh cách cầm lý cũng bị đổi cho chị họ. Trọng sinh về 5 năm tuổi. Con bé tuyệt đối không để bi kịch kiếp trước lặp lại. Cậu ơi, cậu, Tô San San lấy đồ của con. Con có một miếng ngọc bội bị mất rồi. Mẹ thấy chắc chắn là bị người ta lấy trộm, nên báo công an bắt kẻ trộm đó. Đó là miếng ngọc bội ông ngoại để lại cho con. Tô San San vừa nghe báo công an, sợ đến mức trốn sau lưng Lâm Tú Phấn. Tô Chính Quốc lườm Lâm Tú Phấn một cái cháy mặt. Chắc chắn là chị San San của con vô ý quên ở đâu đó thôi. Cậu giúp con tìm lại là được mà. Vậy giờ cậu đi tìm đi. Thanh Nguyệt à, chuyện trẻ con đùa nghịch thôi mà. Cậu, anh là người tốt với Đường Đường nhất. Đó là miếng ngọc bội mà Đường Đường thích nhất. Anh nhất định phải giúp em tìm lại nó nhé. Tô Chính Quốc đành phải dẫn Tô San San đi tìm ngọc bội. Lâm Tú Phấn cũng đi theo sau. Tô Thanh Nguyệt và Tô Đường thì chờ ở phòng khách. Tất nhiên Tô San San không chịu đưa miếng ngọc bội ra. Nó luôn cảm thấy miếng ngọc bội đó rất quan trọng với mình. Có lẽ nó có thể thay đổi cả cuộc đời mình.
Thứ tốt như vậy, dù có đem bán đi cũng đáng khối tiền, mắc gì phải trả lại cho Tô Đường. Tô Đường đã có nhiều đồ tốt như vậy rồi, sao còn muốn tranh miếng ngọc bội này với mình nữa? Đợi khi sang Cảng Thành, con muốn gì mà chẳng có, việc gì phải tranh miếng ngọc bội này với nó. Nhưng con chỉ muốn miếng ngọc bội này thôi ba ơi. Con luôn cảm thấy miếng ngọc bội này rất quan trọng. Hơn nữa, tại sao chúng ta phải đưa bọn họ cùng sang cảng? Thành, Lâm Tú Phấn và Tô Chính Cúc đang nói về chuyện Tô San San nghe lén cuộc đối thoại. Suýt chút nữa là bị Tô Thanh Nguyệt biết rồi. Nhưng lời của một đứa trẻ như Tô San San nói, chắc là Tô Thanh Nguyệt sẽ không để tâm đâu. Nhưng thái độ của Tô Thanh Nguyệt khiến Tô Chính Quốc không đoán được tâm tư của cô ấy. San San, con nghe ba nói này, mau đưa miếng ngọc bội ra đây. Đợi trước khi chúng ta đi Cảng Thành, ba sẽ nghĩ cách lấy lại miếng ngọc bội đó. Ba à, ý của ba là không đưa bọn họ sang cảng. Thành nữa sao? Con biết ngay mà ba. Trước khi chúng ta rời đi, nhất định phải lấy lại miếng ngọc bội đó nhé. Con cảm thấy miếng ngọc bội này quan trọng lắm. Thứ đó ba đã lấy được chưa? Yên tâm đi, lấy được rồi. Nhớ đưa chuỗi hạt cho Tô Đường. Tô Chính Quốc cầm miếng ngọc bội đi ra phòng khách, đưa miếng ngọc bội cho Tô Đường. Đường Đường à, có phải là miếng ngọc bội này không? Chị San San của cháu vô ý làm rơi nó dưới gầm giường thôi. Cậu vừa mới tìm thấy đấy. Chị San San có phải nên xin lỗi cháu không ạ? Chị San San đã không hỏi qua ý kiến của cháu mà đã lấy đồ của cháu đi. Chị ấy nên xin lỗi cháu chứ. Chuyện này là lỗi của chị San San rồi. Chị San San coi cháu như em gái ruột, nên mới lỡ quen chưa nói với cháu đấy thôi. Cậu bảo chị San San đến xin lỗi con ngay. Dạ được. Tô Chính Quốc liếc nhìn Tô Thanh Nguyệt một cái, thấy Tô Thanh Nguyệt không hề ngăn cản Tô Đường, ánh mắt hắn trầm xuống. Tô Thanh Nguyệt này rốt cuộc là sao chứ? Vì để lo cho đại cuộc, không muốn làm Tô Thanh Nguyệt này sinh nghi ngờ, Tô Chính Quốc bảo Tô San San xin lỗi Tô Đường. Em Đường Đường, xin lỗi nhé, chị không nên lấy đồ của em. Thanh Nguyệt, em nhìn San San nhà chị kìa. Dù làm sai chút chuyện nhưng biết sai là sửa ngay. Đường Đường, con đừng giận nữa, tha lỗi cho chị một lần nhé. À đúng rồi, mợ đặc biệt lên chùa Linh Ẩn cầu một chuỗi hạt bồ đề. Đã được đại sư khai quang rồi, để cầu bình an đấy. Đeo vào tay Đường Đường nhỏ chắc chắn sẽ rất đẹp. Trong mắt của Tô Đường, chuỗi hạt bồ đề tỏa ra luồng hắc khí. Đó là sát khí, trên đó còn khắc cả ngày tháng năm sinh của cô bé. Hạt bồ đề này đã biến thành hạt chuyển vận, chỉ cần đeo vào là sẽ bị vận xui đeo bám. Thật là một loại chú thuật độc ác. Đời trước, sư phụ nói với mình, mệnh cách của mình và người đó đã bị hoán đổi hoàn toàn, không còn cách nào cứu vãn. Nhưng lần này, mình tuyệt đối không trơ mắt nhìn mệnh cách của mình bị cướp đi. Đường Đường sao vậy? Con không thích sao? Chuỗi hạt này có ý nghĩa rất tốt, chắc chắn sẽ phù hộ Đường Đường thuận buồm xuôi gió, bình an suốt cả một đời. Tô Thanh Nguyệt nhìn con gái, có vẻ con bé không thích chuỗi hạt này. Chẳng lẽ cái chuỗi hạt này có điểm gì không ổn sao? Nhưng Tô Thanh Nguyệt không nhìn thấy gì cả, càng không thấy được làn sát khí đen kịt cuốn quanh. Con cảm ơn mợ. Lâm Tú Phấn đeo chuỗi hạt bồ đề vào cho Tô Đường trên cái cổ tay trắng trẻo của cô bé. Tô Chính Quốc nở nụ cười mãn nguyện. Tô Đường cũng không bỏ lỡ biểu cảm trên mặt của Tô Chính Quốc. Đẹp quá, con thích chuỗi hạt này lắm. Con sẽ đeo nó mỗi ngày. Ha ha ha, Đường Đường thích là tốt rồi. Thích là được rồi. Mặc dù tôi không tin lắm vào mệnh cách cẩm lý, nhưng con bé Tô Đường từ khi sinh ra đã thuận buồm xuôi gió. Nếu mệnh cách này mà đổi cho San San nhà mình, để con danh con này nghèo khổ khốn đốn cả đời, xem nó còn cười nổi không? Đường Đường, chuỗi hạt này có vấn đề gì sao con? Dạ, nó có thể tiễn mẹ con mình đi luôn đấy. Chỉ cần con đeo chuỗi hạt này vào, từ đó vận rủi sẽ bám lấy không buông, khiến chúng ta bị dẫm xuống bùn đen. Đây là thứ Tô Chính Quốc đặc biệt tìm thấy pháp hạ bùa chú vào. Vậy mẹ con mình phải làm sao đây?
Trước đây Vương Mã đã từng nhắc nhở, vợ chồng Lâm Tú Phấn không phải hạng người tốt lành gì. Nhưng Tô Thanh Nguyệt lại không tin. Mẹ và Lâm Tú Phấn đã quen biết rất nhiều năm. Năm đó gia đình Lâm Tú Phấn muốn bán bà ta gả đi để đổi lấy tiền sính lễ. Chính Tô Thanh Nguyệt đã ra tay cứu giúp, còn cho bà ta đi học cùng với mình. Sau khi ông cụ mất, người Tô Thanh Nguyệt tin tưởng nhất chính là Tô Chính Quốc và Lâm Tú Phấn. Mẹ à, bây giờ người duy nhất có thể cứu chúng ta chỉ có ba thôi, chúng ta không còn lựa chọn nào khác. Con biết mẹ không thích ba, nhưng ba nhất định sẽ không hại chúng ta đâu. Tô Đường thầm tính toán nếu mẹ không đồng ý, con bé sẽ đánh ngất mẹ rồi mang đi. Đường, được, mẹ nghe con, chúng ta đi tùy quân. Từ giờ trở đi mọi chuyện mẹ phải nghe theo con. Chúng ta đi tìm ba thôi. Nhưng trước khi đi, con phải khiến hai người Tô Chính Quốc trả giá đắt. Còn chuyện chúng ta đi tùy quân, tuyệt đối không được để Tô Chính Quốc biết. Đường, mẹ biết con rất hận họ, nhưng con bây giờ mới có 5 tuổi. Mấy cái tài sản đó mình không cần nữa, nguy hiểm lắm. Mẹ không muốn con gặp bất kỳ nguy hiểm nào. Mẹ ơi, trong lòng con đã có tính toán rồi. Con sẽ bảo vệ tốt bản thân mà. Đến lúc đó chúng ta sẽ cùng đi tìm ba. Chuyện này nhất định không được để Tô Chính Quốc biết. Cảm nhận được sự kiên định của con gái, Tô Thanh Nguyệt gật đầu. Được, nhưng con phải cẩn thận. Mẹ không mong con gặp bất cứ chuyện gì. Nếu có chuyện gì thì cứ nói với mẹ. Để mẹ làm cho, con còn nhỏ quá, không nên gánh vác nhiều như thế này. Đợi Tô Thanh Nguyệt đi rồi, Tô Đường cầm chuỗi hạt bồ đề lên, vừa chạm vào làn da non nớt, sát khí lập tức bám lên bàn tay nhỏ trắng nõn đó, quấn quanh như một con rắn. Đây là sát khí mà Lâm Tú Phấn còn lấy đi tóc của con bé. Khoảnh khắc nó đeo chuỗi hạt vào, vận may bắt đầu bị chuyển đi. Ở kiếp trước, nó đã bị trúng chiêu một cách âm thầm không ai hay biết. Nhưng bây giờ nó đã khác rồi. Tô Đường cắn đầu ngón tay, dùng xi dầu vẽ bùa, tạo thành chú thuật phản phệ đè lên chuỗi hạt. Tên cậu tôi cấu kết với bọn đầu gấu địa phương, muốn tẩu tán tài sản ông ngoại để lại rồi trốn sang Cảng Thành. Con định bán cả hai mẹ con cô ấy. Đường lật tay dọn sạch toàn bộ tài sản. Còn Tô Thanh Nguyệt sau khi cúp điện thoại, liền đi đến ủy ban khu phố xin giấy giới thiệu. Thanh Nguyệt à, cuối cùng cô cũng nghĩ thông suốt rồi. Phải rồi, gia đình là phải ở bên nhau. Đoàn viên xung vầy, vâng, tôi nghĩ thông rồi. Tô Thanh Nguyệt không quên lời con gái dặn. Nhờ chủ nhiệm, đừng nói chuyện cô đến xin giấy giới thiệu ra ngoài, để tránh những rắc rối không đáng có. Chủ nhiệm tỏ ý thấu hiểu, cầm giấy giới thiệu. Tô Thanh Nguyệt bước ra khỏi ủy ban khu phố, bên tai vang lên lời của con gái. Tranh ăn với chó bị đánh gãy chân. Trong đầu lóe lên một ý nghĩ. Sau đó đi đến ban thanh niên trí thức, đưa ra giấy tờ của Lâm Tú Phấn. Chào đồng chí, tôi muốn đăng ký xuống nông thôn để đóng góp một phần công sức xây dựng Tổ quốc. Nhưng tôi còn một đứa con gái 10 tuổi. Có thể dẫn theo cùng không? Dĩ nhiên là được rồi. Nhưng hiện tại những nơi khác đều đã đủ người, chỉ còn lại Tỉnh Cam và Tỉnh Ninh. Tỉnh Cam và Tỉnh Ninh là hai nơi nghèo nàn. Thanh niên xuống nông thôn đều chọn vùng Đông Bắc. Mùa đông nghỉ ngơi không cần làm việc, chọn Tỉnh Ninh đi. Có thể đóng góp sức mình cho Tổ quốc là vinh hạnh của tôi, đồng chí Lâm. Tổ quốc có được người có giác ngộ tư tưởng như cô, thật sự là quá tốt rồi. Tô Đường đã dán truy tung phủ lên người tên cậu tôi. Lần theo hơi hướng của truy tung phủ đến nơi tên cậu tôi dùng để cất giấu đồ đạc. Đây là một căn biệt thự. Nó nằm ở khu vực rìa phía Bắc Kinh thị, cách nhà họ Tô một khoảng khá xa. Nếu mình nhớ không nhầm, đây cũng là một trong những tài sản của ông ngoại. Năm đó sau khi ông ngoại đoạn tuyệt quan hệ với gã cậu tôi, cũng không có dồn hắn vào đường cùng, mà vẫn chia cho gã một phần tài sản.
Nhưng gã cậu tôi lại không biết ơn, còn nhăm nhe chiếm đoạt tài sản nhà họ Tô. Sau khi gã cậu tôi rời khỏi biệt thự, Tô Đường liền bò ra từ phía sau bụi rậm. Nhưng giờ con bé thấp quá, không tài nào với tới bậu cửa sổ. Tô Đường phát hiện có một con chó đen lớn đi tới. Dưới sự quan sát của Tô Đường, nó cao cào vào mặt tường, rồi chui tọt vào lỗ chó. Sao không nói sớm chứ? Có lỗ chó này, may mà mình không béo lắm. Cái lỗ này chui qua cũng tạm được. Sau khi bò ra khỏi lỗ chó, Tô Đường đi đến phòng sách đầu tiên. Trên kệ bày đủ loại bình hoa cổ, bình đường tam thái và thư họa treo trên tường. Đây là những bình hoa từng ở trong phòng sách của ông ngoại. Nếu đem đấu giá thì đúng là vô giá. Còn rất nhiều thứ từng thấy trong phòng của ông ngoại đều xuất hiện ở chỗ này. Tô Đường thầm nghiến răng, giá trị của căn phòng này đúng là giàu nứt đố đổ vách. Thư họa này, bình hoa cổ này, mình thu hết sạch luôn. Rời khỏi phòng sách, Tô Đường đi đến phòng ngủ của Tô Chính Quốc và Lâm Tủ Phấn. Mở ngăn kéo ra, dưới cuốn sách là bằng chứng gã cậu tôi tẩu tán tài sản. Có cái này rồi, gã cậu tôi xong đời chắc rồi. Rời khỏi phòng ngủ, Tô Đường lại đi đến kho hàng, sờ thấy một nút bấm lồi ra trên bàn. Ấn số một cái giá phía sau liền tách ra, lộ ra một lối đi. Hóa ra còn có cả mật đạo. Xem ra thứ bên trong mới là quan trọng nhất. Đúng như con bé dự đoán, ánh vàng kim lấp lánh, suýt chút nữa làm lóa cả mắt Tô Đường. Gã cậu tồi của Nhiên nhân lúc ông ngoại ra đi, nhà họ Tô không có ai làm chủ, mà tẩu tán hết những thứ này đến đây. Thu sạch hết luôn. Muốn chuyển tài sản sang Cảng Thành sao? Hi hi, có mà chuyển không khí ấy. Làm xong tất cả mọi chuyện, cô bé khóa cửa lại như trạng thái ban đầu, rồi lặng lẽ chui ra ngoài từ lỗ chó. Mà Tô Đường không hề hay biết rằng, ngay sau khi mình rời đi, đã có mấy tên nhóc con tìm đến. Đại ca, nếu bị cảnh sát phát hiện thì tính sao đây? Em không muốn ngồi bóc lịch đâu. Bây giờ đang kiểm tra gắt lắm. Nếu bị bắt là bị đày đi vùng Tây Bắc xa xôi đó. Sợ cái gì chứ? Ngôi nhà này là của nhà họ Tô ở Kinh Thành, chính là nhà họ Tô có xưởng dệt lớn nhất đấy. Là lũ tư bản. Tư bản là cái thá gì? Là bọn xấu xa. Chúng ta lấy tiền của bọn tư bản là chuyện đương nhiên thôi. Đúng vậy, tiền của lũ tư bản vốn dĩ là vơ vét từ mồ hôi nước mắt của chúng ta. Chúng ta lấy một ít tiêu xài thì có sao đâu. Khi Lâm Tú Phấn nhận được điện thoại, nghe tin nhà mình bị cuỗm sạch thì tối sầm mặt mũi, suýt chút nữa là ngất đi. Tại một quán trà bên bến tàu, có mấy gã đàn ông hung tợn đang đứng đó. Cầm đầu chính là Tăng Bưu. Đại ca khét tiếng vùng bến tàu. Tô Chính Quốc, ông chuyển đi nhiều tài sản như vậy, bọn tôi lấy một nửa chắc không quá đáng chứ? Dĩ nhiên là không quá đáng. Đây đều là chút lòng thành tôi hiểu kính anh Bưu. Nhưng tôi thấy một nửa vẫn còn hơi ít. Tôi nhớ ông có cô em gái, trông xinh đẹp mơn mởn lắm. Hay là giao em gái ông cho tôi chơi đùa chút nhỉ? Anh Bưu, anh đừng có trách tôi không nhắc nhở anh. Thằng em rể đó của tôi lai lịch không vừa đâu. Hắn là một đoàn trưởng đấy. Tuy rằng hai vợ chồng sống xa nhau, nhưng thằng em rể đó cưng chiều Tô Thanh Nguyệt lắm. Nếu anh mà dám động vào Tô Thanh Nguyệt, đoàn trưởng cái thá gì chứ? Ở Kinh Thành này, lão tử là vua, đừng nói là đoàn trưởng. Cho dù là tướng quân đến cũng chẳng làm gì được lão tử. Ông đừng tưởng tôi không biết. Đống đồ đạc mà lão già nhà họ Tô để lại chẳng phải đã bị ông dọn sạch bắt rồi sao? Ông mà thèm mang theo gánh nặng như Tô Thanh Nguyệt đi cùng à? Ha ha ha, đừng có tấu hài nữa. Tăng Bưu cười đến rung cả người. Hắn ta đã sớm nhìn thấu tâm tư của Tô Chính Quốc rồi. Năm đó vì thói tay chân không sạch sẽ mà bị lão gia tử nhà họ Tô đuổi đi. Chuyện này từng gây xôn xao dư luận, khiến hắn mất hết mặt mũi. Giờ lão gia tử đã mất rồi, hắn làm sao để Tô Thanh Nguyệt sống yên ổn được? Nếu anh Bưu đã không sợ thì tôi còn gì để sợ nữa. Nhưng mà vẫn còn một đứa nhóc nữa, cũng phải phiền anh Bưu xử lý giúp tôi. Tốt nhất là thần không biết quỷ không hay. Nếu anh Bưu chơi chán rồi thì cứ bán thẳng Tô Thanh Nguyệt sang Nam Dương.
Như vậy cũng không gây rắc rối cho anh Bưu. Anh thấy có đúng không? Mẹ kiếp, mày đúng là tâm xà dạ độc. Hắn mạnh bạo đập xuống bàn. Đàn em lập tức hiểu ý của Tô Chính Quốc, nắm chặt lấy tay Tô Chính Quốc. Anh Bưu, anh đang làm cái gì vậy? Dùng ẩn thân phù, Tô Đường lèn vào trà quán đang nấp trong góc, chứng kiến Tăng Bưu đang dùng điếu xì gà đang chảy dí vào mu bàn tay Tô Chính Quốc. Tên Tăng Bưu này là một tên đầu gấu địa phương. Kiếp trước Tô Chính Quốc đã cấu kết với Tăng Bưu. Những kẻ truy đuổi con và mẹ cũng là người của Tăng Bưu. Tô Đường lặng lẽ rời khỏi trà quán, đến bến tàu và dùng ẩn thân phù, tìm thấy container của Tô Chính Quốc và mở nó ra. Bên trong thùng toàn là vàng miếng, còn có một ít trang sức vàng bạc. Bé còn thấy bộ trang sức phỉ thúy hồng ngọc của bà ngoại. Tổ tiên bà ngoại từng làm quan lớn trong triều, gia tộc có nền tảng thâm hậu, bảo vật ngự ban không hề ít. Bộ trang sức phỉ thúy hồng ngọc này chính là do hoàng hậu ban tặng năm xưa, giá trị cực kỳ liên thành. Kiếp trước, khi thấy lại bộ trang sức phỉ thúy hồng ngọc này là tại đám cưới của Tô San San. Tô San San gả cho con trai thứ tư của gia tộc vua Tàu Thủy, vẻ vang vô cùng. Tô Đường dứt khoát thu bộ trang sức phỉ thúy lại. Mấy thỏi vàng này cũng thu luôn, thu hết toàn bộ. Có tổng cộng 10 chiếc thùng, còn có 2 thùng đồ cổ tranh chữ. Tất cả đều được Tô Đường thu vào không gian. Mỗi khi thu hết đồ trong một chiếc dương, Tô Đường đều sẽ trả lại chiếc dương về vị trí cũ. Khi con bé đang định rời đi thì nghe thấy âm thanh phát ra từ thùng container bên cạnh. Nghe kỹ lại một chút, hình như âm thanh đó phát ra từ chiếc container màu cam này. Bên ngoài chiếc container này có rất nhiều người canh gác. Có vài tên là tay sai của Tang Bưu đón đầu gấu khét tiếng chuyên đi bắt. Các còn định bán người sang Nam Dương đâu có ngờ. Trong số đó có một người là thiên kim của bí thư thành ủy. Đường Đường biết tin liền lập tức báo cho bí thư thành ủy. Nghe nói bên trong còn có nhóc con nhà họ Cố. Chật chật nhà họ Cố đưa tiền chuộc tận 1 triệu rồi. Sao anh Bưu còn bảo chúng ta bán luôn thằng nhóc này sang Nam Dương thế? Chẳng lẽ anh Bưu định trở mặt với nhà họ Cố sao? 1 triệu thì đáng gì? Nhà họ Cố cũng là đại gia tộc như nhà họ Tô thôi. Hơn nữa tiền quyên góp còn không nhiều bằng nhà họ Tô. Mặt mũi phải dày cỡ nào cơ chứ? Chỉ với 1 triệu mà muốn mua lại mạng của cháu trai. Lão già nhà họ Cố đó vẫn còn chưa biết điều đâu. 1 triệu mà không nhiều á đủ mua mạng tôi luôn rồi. Đó là cháu trai duy nhất của nhà họ. Cô đắt giá hơn cái mạng của mày nhiều nhưng anh Bưu. Nhà ta vốn dĩ chưa từng định thả thằng nhóc này đi. Mày có biết vết sẹo trên mặt anh Bưu từ đâu mà có không? Là do cha của thằng nhóc này đánh đấy. Còn có chuyện này nữa sao? Chuyện này tao cũng chỉ nghe nói thôi. Nhưng 8-9 phần 10 là thằng nhóc này lành ít dữ. Nhiều rồi, hơn nữa nhà họ Cố cũng sắp xong đời rồi. Đám tư bản đáng chết này kiếm được nhiều tiền như vậy, chẳng phải đều vơ vét từ người dân thấp cổ bé họng chúng ta sao? Vẫn cứ là phải theo anh Bưu. Theo anh Bưu thì có thịt ăn có rượu uống. Nhà họ Cố và nhà họ Tô có giao. Tình lúc sinh thời ông ngoại và ông nội Cố quan hệ rất tốt. Con trai ông nội Cố đã qua đời mấy năm trước. Nghe nói là do gặp nạn trên biển, nhưng không ai biết đó là thiên tai hay do con người hãm hại. Chỉ để lại mỗi đứa cháu trai Cố Thần, tên Tăng Bưu đáng ghét. Lấy tiền của nhà họ Cố rồi. Không những không thả người, mà còn quay đầu tố cáo nhà họ Cố luôn. Đường Đường nắm chặt nắm đấm. Nhà họ Cố. Ông cụ Cố hai tay nắm chặt thành quyền. Gân xanh trên trán nổi lên, cơ thể run rẩy vì giận dữ. Bà nội Cố ở bên cạnh khóc không thành tiếng. Đứa cháu tội nghiệp của tôi ơi, rốt cuộc cháu ở đâu? Hu hu hu. Bác à, bác không nên đưa 1 triệu tệ cho người quen đó. Người đó nói không chừng vốn dĩ không phải là kẻ đã bắt tiểu thần đi, chỉ là tống tiền thôi. Cố Lang là con trai của anh trai ông cụ Cố. Trong lòng đang toan tính, tốt nhất là Tăng Bưu nên xử lý cái thằng danh đó đi. Như vậy tài sản nhà họ Cố sẽ đều là của mình. Đúng vậy, họ vốn chẳng có tin tức gì của tiểu thần cả. Đã mất tích 3 ngày rồi, em là giờ lành ít dữ. Nhiều.
Bác à, hay là bác đi Cảng Thành cùng chúng cháu đi. Trong đại lục không an toàn đâu. Cháu nghe nói nhà họ Chu đã bị tịch thu tài sản rồi. Không chừng lượt tiếp theo sẽ đến nhà họ Cố mình đấy. Muốn đi thì các người cứ đi đi. Lão tử không đi, tiểu thần chắc chắn vẫn còn ở kinh thị. Bác à, cháu cũng chỉ vì tốt cho nhà mình thôi mà. Quản gia đi vào, mang theo một bức thư. Ông cụ Cố mở ra xem. Nội dung bên trong khiến ông ấy run rẩy cả người. Bác à, nói không chừng đây cũng là lừa đảo, không thể nào. Tiểu thần, cái cúc áo này đúng là trên bộ đồ tiểu thần mặc ngày mất tích. Biết được cháu trai đang bị nhốt ở bến tàu, sắp sửa bị đưa sang Nam Dương. Ông cụ Cố lập tức lên đường đến bến tàu. Cụ Cố cầm bức thư, ánh mắt thâm trầm. Rốt cuộc là ai đã gửi bức thư này? Người đưa thư đâu? Nó là một đứa trẻ. Cùng lúc đó ở một nơi khác, Bí thư thành ủy mới nhậm chức Triệu Đại Khánh cũng đang tìm con gái của mình, cũng nhận được một bức thư tương tự. Trong phong bì còn có chiếc kẹp tóc hình bướm của con gái. Nhìn thấy nội dung trong thư cộng thêm chiếc kẹp tóc, Triệu Đại Khánh lập tức gọi điện cho cục trưởng công an, bao vây toàn bộ bến tàu. Triệu Đại Khánh vừa gọi điện chỉ đạo xong, cục trưởng sững sờ. Con gái bí thư Triệu không phải mất tích, mà là bị bọn mẹ mình bắt cóc. Hơn nữa kẻ bắt cóc con gái bí thư Triệu lại là Tang Bưu. Tên Tang Bưu này, Bưu dường như có quan hệ không bình thường với phó cục trưởng. Hắn lập tức cho người gọi phó cục trưởng tới văn phòng. Phó cục trưởng vừa nghe thấy, cả người lên bồn rộn. Ai mà không biết bí thư vì tìm đứa con gái này. Bà suýt chút nữa là tung nửa cái thành phố lên rồi. Nếu chuyện này là do Tang Bưu làm, thì con đường của hắn cũng đến hồi kết rồi. Đám đàn em của Tang đem tin Cố lão gia tử tới bến tàu báo cho hắn. Tang Bưu căn bản không hề để lão già nhà họ Cố vào mắt. Chuyện này sao lại bị lão già nhà họ Cố biết được chứ? Chẳng lẽ là Tô Chính Quốc đã làm dò gì tin tức? Tô Chính Quốc còn chưa kịp bước ra khỏi quán trà, đã bị một cú tác động vào bụng, lại một lần nữa run rẩy trước mặt Tang Bưu. Anh Tang Bưu oan cho em quá, em không hề làm lộ tin tức. Hừ, ta đoán người cũng không có gan đó. Người đâu, mời Cố lão gia tử vào đây. Cố lão gia tử vừa vào đến nơi, đã bị người của Tang Bưu khống chế, bị trói chặt như rùa trong giỏ. Một lũ hỗn tạp. Cố lão gia tử ngã quỵ xuống đất. Tôi đã báo cảnh sát rồi, tốt nhất là ông hãy thả cháu tôi ra. Báo cảnh sát, nếu báo cảnh sát mà có tác dụng thì ta đã bị xích từ lâu rồi. Đem lão già này quăng xuống biển cho cả ăn đi. Tôi đăng xuất cũng được, nhưng ông phải thả cháu tôi ra. Ông yên tâm, ta sẽ bán cháu trai ông sang Nam Dương. Ta nghe nói người bên đó cực kỳ tàn nhẫn. Cháu trai ông chắc chắn sẽ được đối đãi tử tế thôi. Lúc này, một tên đàn em vội vàng chạy tới, hạ thấp giọng nói gì đó vào tai Tang Bưu. Sắc mặt Tang Bưu đại biến, một cước đá thẳng vào bụng tên đàn em. Lão tử bảo chúng mày bắt người, chứ không bảo ai cũng bắt. Một lũ vô dụng, Tang Bưu để đàn em xử lý lão già họ Cố, rồi vội vã rời khỏi quán trà. Tên đàn em vực đá vào người Cố lão gia tử, chuẩn bị ném người xuống biển. Cố lão gia tử đã gần như hôn mê. Điều ông tiếc nuối nhất là chưa được gặp lại cháu mình. Ngay lúc này, nghe thấy một tiếng tóm, sau đó một luồng thanh mát chạm vào môi, giống như nước nhưng lại ngọt thanh hơn. Tô Đường cho ông cụ Cố uống linh tuyền, sau đó lặng lẽ rời khỏi thuyền. Tên cặn bã muốn tẩu tán tài sản và bán hai mẹ con đi. Nào ngờ Đường Đường đã sớm biết âm mưu của hắn, tiện tay tống hắn vào đại lao. Tô Chính Quốc nghe tin Tang Bưu bị bắt, lập tức cảm thấy không ổn. Chỉ là không ngờ chưa kịp về đến nhà, đã bị người của cách ủy hội bắt giữ các người. Các người làm gì vậy? Có người tố cáo ông tẩu tán tài sản. Tôi không có, các người có bằng chứng gì? Tô Chính Quốc nhìn thấy những bằng chứng đó, cả người hắn đều suy sụp. Những bằng chứng này sao có thể rơi vào tay cách ủy hội? Khi Tô Đường trở về nhà họ Tô,
Các thành viên cách ủy hội đeo băng tay đỏ, hung hổ chặn ở cửa nhà họ Tô. Cầm đầu là Chu Đại Cường vạm vỡ cao lớn, ánh mắt lộ vẻ kiêu căng. Đả đảo tàn dư phong kiến, bài trừ tứ cự. Hôm nay chúng tôi phải thanh tra triệt để nhà họ Tô. Các người đang làm gì vậy? Nhà họ Tô chúng tôi luôn tuân thủ pháp luật, luôn kiên trì xây dựng đất nước, chưa bao giờ làm chuyện gì trái với lương tâm. Hừ, bớt ngụy biện đi. Lưu tư bản đó các người. Bề ngoài thì ủng hộ đất nước, sau lưng không biết đã bóc lột bao nhiêu mồ hôi nước mắt của nhân dân lao động. Tô Chính Quốc là anh trai cô đúng không? Tẩu tán tài sản. Hừ, lưu tư bản các người thật ích kỷ, bỏ rơi quần chúng bị các người bóc lột, mang theo tiền định trốn sang cảng thành tiêu dao. Anh trai em làm vậy cũng là vì chúng ta mà. Em không thể bỏ mặc được. Tô Chính Quốc không phải anh trai tôi. Cha tôi đã đoạn tuyệt quan hệ với Tô Chính Quốc rồi. Cô nói không phải là không phải sao? Tô Thanh Nguyệt lùi lại một bước. Chu Đại Cường định chộp lấy tay Tô Thanh Nguyệt. Hừ. Không biết từ đâu bay tới một viên đá nhỏ, trúng ngay sau gáy của Chu Đại Cường. Từ trong đám đông một người đàn ông cao lớn bước ra, trên tay còn bế Tô Đường. Nhìn thấy người đó, hốc mắt Tô Thanh Nguyệt bỗng nóng lên, ánh mắt Chiêm Tư Đình đầy lạnh lùng. Bước tới phía trước, tay trái ôm lấy con gái, tay phải giữ chặt cánh tay Chu Đại Cường. Anh là ai? Đừng có xía vào chuyện của người khác. Đây là cách ủy hội chúng tôi đang thi hành nhiệm vụ, quét sạch tư tưởng phản động. Chiêm Tư Đình vừa buông Chu Đại Cường ra, vừa tung một cước đá văng hắn, tay phải vẫn ôm chặt bé Tô Đường. Ba giỏi quá đi mất. Chiêm Tư Đình buông Tô Đường ra, Tô Đường nhảy xuống, chạy lạch bạch đến bên cạnh mẹ. Mẹ ơi! Đường, con không sao chứ? Dạ con không sao. Con thấy ba rồi, con về cùng với ba đó. Tô Đường cảnh giác nhìn mẹ đẹp, thấy mẹ đẹp không bị thương, cô bé thở phào nhẹ nhõm. May mà kịp lúc, em rể. Anh cả cậu chắc chắn không làm chuyện đó, là bị oan. Tư Đình, anh cả của em chắc chắn sẽ không làm những việc này. Cậu cứu anh cả đi mà. Tội danh tẩu tán tài sản nếu bị định đoạt là sẽ bị hạ phòng đó. Tôi thực sự không biết phải làm sao nữa. Con gái tôi mới 10 tuổi thôi. Biệt thự ở ngoại ông đã bị khám xét rồi. Bằng chứng tẩu tán tài sản hiện đang ở cách ủy hội. Không bắt cô đi luôn đã là nể mặt lắm rồi. Lâm Tú phấn mặt trắng bệch, vẫn muốn cầu xin Chiêm Tư Đình cứu chồng mình. Mà vào lúc này, Tô Nhị Gia dẫn người đi tới. Nhị lão gia. Tô Nhị Gia là em trai của Tô lão gia, Tô Đường. Tuy đã trọng sinh nhưng dù sao vẫn là một đứa trẻ 5 tuổi. Có vài chuyện không tiện ra mặt làm, nên đã đi tìm Tô Nhị Gia, nhờ ông điều tra Tô Chính Quốc giúp mình. Không ngờ lại thực sự tra ra được. Ngày hôm đó khi Tô lão gia lăn xuống cầu thang, trong nhà vẫn còn một người làm. Sau đó bị Tô Chính Quốc chi tiền đậm đưa ra khỏi đây. Tô Chính Quốc đã sửa đổi di chúc của lão gia, đem bán tháo hết cổ phần của Tô thị, tất cả đều đổi thành tiền mặt. Một phần được giấu trong biệt thự ngoại ông, phần còn lại thì vận chuyển tới cảng thành. Ngay vừa rồi, Tô Nhị Gia đã giao nộp toàn bộ bằng chứng cho phía công an. Thế nên Tô Chính Quốc bị bắt không chỉ vì tội tẩu tán tài sản, còn phải ngồi tù vì tội cố ý tác động vật lý nữa. Thanh Nguyệt, năm đó cha cháu phát hiện Tô Chính Quốc tay chân không sạch sẽ, nên mới đuổi hắn ra khỏi nhà họ Tô. Ông ấy vốn dĩ rất lương thiện. Nếu không phải Tô Chính Quốc làm chuyện quá đáng, sao ông ấy lại đăng báo đoạn tuyệt quan hệ chứ? Làm ầm ĩ đến mức khó coi đó. Nghe Nhị Gia nói xong, Tô Thanh Nguyệt cứng đờ người, mặt trắng bệch. Dù cô đã sớm nghe con gái kể về bộ mặt thật của Tô Chính Quốc, nhưng cô không ngờ cha mình thật sự là bị Tô Chính Quốc hại ra đi. Họ lớn lên cùng nhau từ nhỏ. Cô đã thật lòng coi Tô Chính Quốc là anh trai ruột. Sau khi cha mất, cô đã coi hắn là chỗ dựa duy nhất. Thanh Nguyệt, em đừng tin mấy lời đó. Em và anh trai lớn lên bên nhau, chẳng lẽ
Vì vài lời của người ngoài mà em lại nghi ngờ anh mình sao? Mẹ ơi, đây chính là sự thật. Mọi thứ đều đã được lên kế hoạch từ trước. Lâm Tú Phấn nháy mắt với Tô San San. Cô ơi, cô thực sự định đuổi cháu và mẹ đi sao? Ba cháu bị bắt rồi, cháu và mẹ không còn nơi nào để đi nữa cả. Mẹ còn nhớ những gì con từng nói không? Đừng nhìn Tô San San bây giờ đáng thương. Cô ta hoàn toàn là một con sói độc ác. Kiếp trước mẹ đã mất, còn con thì không rõ tung tích. Nhị gia không có con cái để thừa kế gia sản. Chính là Tô San San đã chiếm trọn tài sản của nhị gia. Tô San San đã tự tay rút ống thở của nhị gia. Mọi người đi đi. Đôi mắt đang cúi xuống của Tô San San lóe lên tia độc ác. Bỗng nhiên nhìn thấy miếng ngọc bội trên cổ Tô Đường, liền lao mạnh về phía Tô Đường. Ngọc bội là của tôi, trả nó lại cho tôi. Tô Thanh Nguyệt thấy Tô San San lao tới, liền theo bản năng che chắn trước mặt con gái. Nhưng có một bàn tay còn nhanh hơn cả cô. Đó là đồ của tôi. Tô Đường, mày dám cướp đồ của tao, mày sẽ phải đằng sức không yên thân. Tô San San cũng vừa mới trọng sinh trở về, thấy ngọc bội đã biến mất, nhưng lại đang đeo trên cổ của Tô Đường. Cô ta cực kỳ hoảng loạn, trong đầu chỉ có một ý nghĩ: phải cướp lại miếng ngọc. Ánh mắt đứa trẻ 10 tuổi thâm độc như rắn rết. Chỉ liếc một cái, Tô Đường đã xác định được Tô San San cũng trọng sinh rồi. Nhưng có vẻ như chị ta chỉ mới vừa trọng sinh thôi. Lâm Tú Phấn và mẹ con Tô San San cuối cùng đã bị đuổi khỏi nhà họ Tô. Cặp vợ chồng này trước đó đã tốn bao tâm tư, cùng nhau âm mưu hãm hại người khác. Nay người chồng đã bị bắt. Người vợ chẳng những không hối cải mà còn đổi trắng thay đen, thậm chí còn hùng hổ chĩa mũi nhọn vào chính những người mà họ đã hãm hại. Ông Nhị, mẹ cháu đã quyết định đi tùy quân cùng Chiêm Tư Đình rồi. Vậy thì tốt, vào thời điểm này chỉ có ba cháu mới bảo vệ được hai mẹ con. Thanh Nguyệt nghĩ thông suốt được là tốt rồi. Ông Nhị, hay là ông cũng đi cùng với chúng cháu đi. Ha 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 ha. Cái đồ nhỏ mọn này, ông già rồi chẳng muốn đi đâu nữa. Cứ ở lại đây thôi. Đợi đến khi ông đăng xuất, ông còn phải nằm cạnh bà Nhị của cháu nữa. Cháu tuy còn nhỏ nhưng là một đứa trẻ thông minh. Ba cháu là người có thể tin tưởng cả đời. Hai mẹ con cháu đi tùy quân, ông cũng thấy yên tâm. Cháu biết rồi ạ, ông Nhị. Sao cháu không hỏi ông về chuyện đó? Con người ta mà. Ai cũng có bí mật riêng. Tô Đường của chúng ta cũng có bí mật của riêng mình. Điều kiện ở khu quân đội chắc chắn không tốt. Như ở đây đâu, những thứ này cháu hãy mang theo. Đừng mở gói đồ ra xem. Bên trong là một sấp tiền, toàn là tờ đại đoàn kết. Phía dưới còn có tem lương thực, tem thư, phiếu vải, phiếu công nghiệp và vài thứ khác. Dù có chuyện gì xảy ra, nhà họ Tô mãi là nhà của Đường Đường. Nếu chịu ủy khuất thì cứ về nhà. Ông Nhị nuôi nổi cháu. Ông ơi, cháu không nỡ xa ông. Ngốc ạ. Có gì mà không nỡ chứ. Nếu nhớ ông thì hãy viết thư cho ông. Đợi khi nào rảnh, bảo ba cháu đưa hai mẹ con về thăm ông. Ông nghe nói Nam Sương gần biển, có thể ra biển nhặt vỏ ốc. Vui lắm đấy ông ạ. Cháu ăn đi, ông không đói. Ông vẫn còn con bé này mà. Làm sao mà con bé giấu được hai quả táo to thế này trong lòng nhỉ? Quả táo đó còn to hơn cả mặt của con bé nữa. Con bé cố gắng cắn một miếng, nhưng cũng chỉ khiến quả táo bị chảy ra chút xíu. Tô Nhị ra cười ha hả. Dưới ánh mắt lấp lánh của Tô Đường, ông cũng cắn thử một miếng. Đôi mắt lập tức sáng rực lên. Hồi trẻ đi đánh trận ông có để lại vết thương ngầm. Trong người vẫn còn mảnh đồ chơi, chưa được lấy ra.
Tuy không đe dọa đến tính mạng nhưng cứ trời mưa là lại đau. Hai hôm nay vết thương lại tái phát. Dù đã sớm quen rồi nhưng sau khi ăn quả táo này, cảm giác đau âm ỉ đó bỗng nhiên biến mất. Tô Đường đã lấy quả táo từ trong không gian ra. Cây ăn của trong không gian được tới bằng linh tuyền. Linh tuyền có thể cường thân kiện thể, giải độc. Quả từ cây được tưới nước đó cũng có hiệu quả tương tự. Kiếp trước Tô Nhị Gia đã bị Tô San San tiễn đi. Mặc dù Lâm Tú Phấn sắp phải hạ phóng, nhưng Tô San San cũng đã trọng sinh. Chẳng biết cô ta sẽ làm gì đâu, ông nhị. Ông nhất định phải cẩn thận với Tô San San. Tô San San không phải hạng tốt lành gì. Dù Tô San San có giả vờ đáng thương thế nào, ông cũng đừng tin lời chị ta. Được, ông nghe Đường Đường hết. Chiều hôm sau, Tô Đường lúc xuống lầu đã thấy có một bóng người lén lút trước cửa nhà họ Tô. Nghe thấy tiếng chó sủa, kẻ đó hốt hoảng bỏ chạy thục mạng. Nhìn bóng lưng là Lâm Tú Phấn, đúng là vẫn chưa từ bỏ ý đồ xấu. Cô bé nắm chặt nắm đấm đi ra cổng lớn. Bỗng một con chó đen lớn lao về phía cô bé, khiến cô bé giật nảy mình. Mày là con chó đen hôm đó? Mày đến tìm tao hả? Mày thực sự đến tìm tao sao? Nhưng mà tao sắp phải đi khu quân đội rồi. Có thể thu đại hắc vào không gian mà. Chỉ là chưa từng thu vật sống vào bao giờ. Không biết có được không nữa. Tô Đường cảm thấy mình và đại hắc thật sự có duyên. Hơn nữa nhìn đại hắc luôn thấy có cảm giác quen thuộc khó tả. Cô bé suy nghĩ một chút. Tô Đường quyết định thử đưa đại hắc vào không gian. Sau khi chắc chắn xung quanh không có ai, chỉ cần ý niệm vừa động, đại hắc trước mắt liền biến mất. Nhắm mắt lại liền thấy đại hắc xuất hiện trong không gian. Vẫn còn tung tăng nhảy nhót nha. Quả nhiên là có thể thu được vật sống. Vào ngày khởi hành, Nhị Gia và Vương Mã tiễn hai mẹ con đến ga tàu. Đến nơi rồi, nhất định phải gọi điện báo bình an cho chúng ta nhé. Chiêm Từ Đình còn nhất định phải chăm sóc tốt cho Thanh Nguyệt và Đường Đường. Thanh Nguyệt à, đến bên đó nhất định phải cùng với. Chiêm Từ Đình sống thật tốt, nếu có chịu ủy khuất thì cứ về nhà, nhà luôn ở đây. Sát vé xong, Chiêm Từ Đình đưa vợ con vào sân ga. Tô Thanh Nguyệt, đồ tiện nhân này, cô hại tôi rồi. Cô báo thù tôi, cô lấy tư cách gì mà đăng ký cho tôi xuống nông thôn? Cô còn tố cáo cả anh cả của mình, cô có tâm địa gì vậy? Tô Thanh Nguyệt, cô sẽ sớm đăng xuất thôi. Chiêm Từ Đình, anh có biết người phụ nữ anh cưới độc ác thế nào không? Anh là một đoàn trưởng, lại đi cưới một tiểu thư tư bản, lại còn là một người phụ nữ độc ác như vậy. Anh bị Tô Thanh Nguyệt lừa rồi, anh có biết không? Cô ta lấy giấy tờ của tôi, thay tôi đăng ký đi Đại Tây Bắc. Sao chính cô không đi đi? Đồ phụ nữ lòng lang dạ thú. Mọi người xung quanh nghe thấy có chuyện thị phi, ngay lập tức vành tai lên hóng hớt. Không ngờ người phụ nữ trông xinh đẹp thế này mà tâm địa lại độc ác đến vậy. Đăng ký cho người ta xuống nông thôn đã đành, cam túc nghèo khổ thế nào chứ, có khi mất nửa cái mạng. Tôi không cần nghe từ miệng cô nói vợ tôi là người thế nào. Tô Thanh Nguyệt đã cho anh uống bùa mê thuốc lú gì vậy? Sớm muộn gì anh cũng bị cô ta hại đến bay màu sự nghiệp. Các người đã hại ông ngoại đăng xuất, còn giả mạo di chúc của ông để tẩu tán hết tài sản, còn muốn đem cái mác tẩu tán tài sản đổ lên đầu mẹ tôi. Rốt cuộc ai mới là kẻ độc ác hả Lâm Tú Phấn? Tôi coi cô là bạn tốt, nhưng cô lại muốn dồn tôi vào đường cùng. Kẻ độc ác chính là cô.